Bước đột phá của Đàm Tùng Vận trong 10 năm, cô đã biến nỗi đau thành sức mạnh diễn xuất bùng nổ. Từ Câng Câng đến Phang Oan Chư, Đàm Tùng Vận thông qua sự đan xen giữa cuộc sống và diễn xuất đã hoàn thành một hành trình phi thường về sự trưởng thành, chữa lành và vượt lên chính mình. Cô đã biến nỗi đau mất mẹ thành một sức mạnh thầm lặng trong diễn xuất và thông qua những lựa chọn từ thiện, đã định hình lại hình ảnh công chúng của mình, chứng minh cho các diễn viên Trung Quốc thấy khả năng vượt qua mọi rào cản. Sự chuyển đổi thực sự bắt đầu từ việc làm giàu đời sống nội tâm, chứ không phải là việc xé bỏ những nhãn mác bề ngoài. Với gương mặt trẻ trung vĩnh cửu, Đàm Tùng Vận đã dành 10 năm để hoàn thành một hành trình dài từ Câng Câng đến Phang Oan Chư. Khi tạp chí Sao Vốc giao định nghĩa cô là hình mẫu mới cho các diễn viên Trung Quốc, nữ diễn viên này, người từng bị gắn mác cô gái ngọt ngào, đã viết nên một thiên sử thi cá nhân về sự trưởng thành, chữa lành và vượt lên chính mình thông qua sự đan xen giữa cuộc sống và diễn xuất. Cô ấy đã tự hành hạ bản thân đến mức chỉ còn 82 pound, khoảng 38 kg, để mặt mộc và tạo vẻ ngoài da rám nắng, nhờ nửa tháng phơi nắng trên núi ở Hà Bắc để đến với phim Trường Sao Núi và Biển Tôi Sao. Phang Oan Chư, cô bé mồ côi trên núi ngồi xổm ở cổng công trường ăn cơm hộp, làn da thô ráp đến nỗi ngay cả kỹ thuật viên ánh sáng cũng không cần đèn chiếu, dường như là linh hồn đến từ hai thế giới song song so với Câng Câng, cô gái với mái tóc hình nấm và nụ cười trong sáng trong ký ức của chúng ta. Một cuộc thoát ly được lên kế hoạch tỉ mỉ đã bắt đầu từ đó. Đây không chỉ đơn thuần là thay đổi vai diễn mà còn là sự thể hiện ra bên ngoài kinh nghiệm sống và sự hiểu biết nghệ thuật sâu sắc của nữ diễn viên. Sự đột phá của cô ấy mang lại giá trị hình mẫu nào cho các diễn viên khác trong ngành giải trí Trung Quốc đang đối mặt với tình thế khó xử bị đóng khung. Tương tự, Giải Phóng, từ nhãn hiệu Câng Câng đến ý thức của một diễn viên năm 2016. Với em, đạt được thành công vang dội và Đàm Tùng Vận đã định hình tuổi trẻ của vô số người với vai diễn Câng Câng. Đôi mắt trong veo, nụ cười chữa lành và khả năng truyền tải chính xác những suy nghĩ nội tâm của một cô gái thông qua những biểu cảm nhỏ đã giúp cô nhận được lời khen ngợi là chuẩn mực của những cô gái ngọt ngào và tạo dựng được nền tảng vững chắc trên toàn quốc. Tuy nhiên, trong môi trường cạnh tranh khốc liệt của ngành giải trí Trung Quốc, sự nổi tiếng bùng nổ của một loại vai diễn nhất định thường đi kèm với tác dụng phụ là cơ hội diễn xuất bị hạn chế. Thành công của Canh Trạng đã trở thành một xiềng xích vô hình định hình những giới hạn ban đầu trong sự nghiệp diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Thị trường dường như đã quen với hình ảnh cô gái mắt sáng, tươi cười và ngây thơ đó. Trong các tác phẩm tiếp theo như Dưới Quyền Lực và Tiến Lên, cô tiếp tục chuyển đổi giữa các thể loại khác nhau, bao gồm phim cổ trang và phim hiện đại. Vai diễn thông minh, sắc sảo của Nguyên Tỷ và sự hoạt bát bướng bỉnh của Lý Kiên Kiến đều được khán giả yêu thích, nhưng cuối cùng cô vẫn không thể hoàn toàn thoát khỏi hình ảnh cô gái ngọt ngào nhà bên đã được công chúng định hình. Cô ấy dường như luôn thể hiện tốt trong vùng an toàn của mình cho đến khi áp lực về tuổi tác và thị trường đầy vấn đề thay đổi lên hàng đầu. Bước ngoặt đến vào năm 2025, khi nữ diễn viên 35 tuổi Đàm Tùng Vận đảm nhận thử thách đầu tiên trong bộ phim truyền hình Giả Tưởng Sao Xiao Yao Sao. Đoạn trailer cho thấy cô với mái tóc đuôi ngựa cao, mặc áo giáp bay lượn trên không trung, ngay lập tức gây ra làn sóng phản đối trong công chúng. Hàng loạt câu hỏi được đặt ra, tại sao Đàm Tùng Vận đột nhiên lại đóng phim Giả Tưởng? Và cô ấy vẫn dựa vào nhan sắc trẻ trung của mình ở tuổi 35 sao? Mặc dù cô ấy đã một mình thể hiện cả hai vai diễn tiểu giao hoạt bát thẳng thắn và Ninh An đầy nhiệm vụ, mang đến một màn trình diễn tinh tế và đa chiều, được coi là sự hiện diện ổn định nhất trong toàn bộ series. Sao Xiao Yao Sao cuối cùng vẫn không thể thoát khỏi hội chứng mệt mỏi của thể loại giả tưởng. Bước chân vào nghiệp diễn xuất này giống như một cuộc thăm dò thị trường chính xác cho thấy rõ sức nặng của hình tượng cô gái ngọt ngào và những rào cản nhận thức cũng như định kiến mà một nữ diễn viên khao khát sự thay đổi phải đối mặt. Trong khi Sao Xiao Sao gặp phải tranh cãi, một cuộc tranh luận khác về làm thế nào để các diễn viên có gương mặt trẻ con nên già đi đã âm thầm được khơi dậy. Sự hoàn thiện, sự chuyển hóa từ nỗi đau sâu sắc trong cuộc sống và năng lượng diễn xuất. Nếu phản hồi của thị trường là động lực bên ngoài thì điều thực sự làm thay đổi diễn xuất của Đàm Tùng Vận chính là một chấn thương tâm lý sâu sắc. Vào ngày 31 tháng 12 năm 2018, niềm vui của đêm giao thừa đã bị phá vỡ bởi tin tức kinh hoàng. Mẹ cô qua đời một cách bi thảm trong một tai nạn xe hơi, và mặc dù đã được chăm sóc đặc biệt hơn 20 ngày trong bệnh viện nhưng không thể cứu sống được bà. Nỗi đau và sự dày vò do trải nghiệm đen tối này mang lại là điều không thể tưởng tượng nổi đối với người ngoài. Tuy nhiên, điều đáng sợ hơn nữa là giữa nỗi đau buồn tột cùng khi mất mẹ, cô còn phải đối mặt với sự vu khống và phỉ báng từ các phương tiện truyền thông vô lương tâm. Đây là một cú sốc kép, tác động toàn diện đến cuộc sống cá nhân và sự nghiệp của cô. Nhưng Đàm Tùng Vận đã chọn im lặng và chịu trách nhiệm. Theo các báo cáo, trong phiên tòa sau đó, tòa án đã tuyên án tù giam đối với thủ phạm và yêu cầu họ phải trả các chi phí liên quan.
Phản ứng công khai của Đàm Tùng Vận là cô sẽ quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường mà mình nhận được. Cô tuyên bố rằng không có khoản bồi thường nào có thể đưa mẹ cô trở lại. Cách tiếp cận kiên quyết và sâu sắc này giữa nỗi đau đã cho thấy một nội lực mạnh mẽ ẩn sau vẻ ngoài kiên cường của cô. Chính trải nghiệm tàn khốc nhất trong cuộc đời cô đã trở thành sức mạnh nội tâm không thể thay thế trong diễn xuất của cô. Khi vào vai Pham Oan Chư trong Me Mountain and Sea thể hiện cú sốc về mặt cảm xúc khi mẹ nuôi qua đời và sự thật về nguồn gốc cha mẹ, cô đã mang đến một màn trình diễn tinh tế và mạnh mẽ. Không có tiếng khóc nức nở, không có sự bộc phát cảm xúc, cô chỉ sử dụng đôi môi run rẩy, những tiếng nức nở kìm nén và sự run rẩy thầm lặng của cơ thể cuộn tròn. Khán giả đã ca ngợi cô vì biến nỗi đau thành xương tủy, và cảnh quay này được ca ngợi là sự đồng cảm ở mức độ sách giáo khoa. Khoảnh khắc đó, khán giả không chỉ thấy được Pham Oan Chư mà còn thấy được sự nhập tâm trọn vẹn của Đàm Tùng Vận vào tâm hồn nhân vật, thấm đẫm những trải nghiệm sống sâu sắc, từ bờ vai rũ xuống và ánh mắt hoang mang khi lần đầu đến Thâm Quyến, đến sự run rẩy kìm nén trong những thất bại kinh doanh, và cuối cùng là khí chất mạnh mẽ của một nữ doanh nhân thành đạt. Cô đã thể hiện sự chuyển biến từ người được bảo vệ sang người gánh vác trách nhiệm. Trong suốt 30 năm sự nghiệp, sự bướng bỉnh và oán giận trong ánh mắt, sức mạnh bùng nổ trong tiếng hét cút đi nếu khoản vay không được giải quyết đã vượt lên trên sự nhẹ nhàng của những bộ phim truyền hình tuổi trẻ. Chính sức mạnh thầm lặng được tôi luyện từ nỗi đau thực sự đã giúp cô gánh vác được trọng trách của một bộ phim cổ trang, tạo nên bước đột phá quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất. Sự siêu việt, một lựa chọn vì từ thiện và định nghĩa lại hình ảnh công chúng trong ngành giải trí phức tạp và thường xuyên giật gân. Đàm Tùng Vận đã phản ứng với bi kịch cuộc đời theo cách giản dị nhất. Cô đã quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường nhận được từ vụ kiện cho các tổ chức từ thiện. Hành động này, ở một mức độ nào đó có thể vượt ra ngoài khuôn khổ tiếp thị từ thiện đơn thuần, giống như một hình thức tự chữa lành, chấp nhận trách nhiệm xã hội và thể hiện thầm lặng những giá trị cá nhân của cô. Hành vi này đã định hình một hình ảnh công chúng độc đáo, dịu dàng nhưng kiên định. Theo Vogue Singapore, cô ấy đang xé bỏ cái mác nữ tính. Đây không phải là một thử nghiệm phong cách đơn lẻ. Đầu năm 2025, cô được giao vai trò người phát ngôn cho một thương hiệu xa xỉ lớn. Các báo cáo cho thấy ban đầu các giám đốc điều hành của thương hiệu cảm thấy cô quá dễ gần, nhưng sau khi xem bản dựng thô của Núi Non Biển Cả, họ đã đưa ra quyết định ngay lập tức. Điều họ muốn có lẽ chính xác là sự kết hợp giữa sự ngây thơ trưởng thành và vẻ quyến rũ trẻ trung, dễ gần nhưng vẫn có khả năng truyền cảm hứng cho người hâm mộ nữ noi theo. Sức mạnh mới nổi của cô, Vogue ca ngợi cô là hình mẫu mới cho các diễn viên Trung Quốc, một lời khen ngợi có lẽ vượt xa sự chuyển đổi vai diễn thành công của cô. Điều này hé lộ một khả năng cho ngành công nghiệp giải trí, cách các diễn viên có thể biến những thất bại trong cuộc sống thành nguồn cảm hứng nghệ thuật và xây dựng hình ảnh cá nhân thông qua những lựa chọn cá nhân chân thành. So với các mô hình quản lý khủng hoảng hoặc chuyển đổi khác trong ngành, con đường của cô ấy có vẻ bình tĩnh nhưng mạnh mẽ một cách đáng kinh ngạc. Từ góc độ kinh doanh, sự bình tĩnh này đã mang lại những phần thưởng bất ngờ. Dữ liệu cho thấy sự gia tăng đột biến trong việc tìm kiếm thương hiệu ở những người tiêu dùng trên 30 tuổi. Điều này cho thấy rằng một hình tượng dựa trên tính cách chân thực và các giá trị tích cực sẽ bền vững và hấp dẫn hơn bất kỳ hình ảnh nào được tạo dựng một cách có chủ đích. Cảm hứng, con đường của Đàm Tùng Vận như một sự phản ánh về hệ sinh thái diễn viên của ngành giải trí Trung Quốc. Hành trình vượt qua những giới hạn kéo dài một thập kỷ của Đàm Tùng Vận có thể mang lại những hiểu biết quý giá cho hệ sinh thái diễn viên của ngành giải trí Trung Quốc. Thứ nhất, việc thoát khỏi những định kiến đòi hỏi cả sự mở rộng ra bên ngoài và sự tìm kiếm bên trong. Từ Câng Câng đến Pham Oan Chư, thành công của Đàm Tùng Vận không chỉ dựa trên các phương tiện bên ngoài như đóng những nhân vật không hấp dẫn, giảm cân hoặc thử các thể loại khác nhau. Cô ấy đã chứng minh rằng những bước đột phá thực sự thường bắt đầu từ kinh nghiệm sống phong phú và sự thấu hiểu sâu sắc về cuộc sống của một diễn viên. Khi kinh nghiệm cá nhân cộng hưởng với số phận của nhân vật, màn trình diễn sẽ có chiều sâu về mặt tâm hồn. Điều này cho thấy rằng việc mở rộng phạm vi diễn xuất không thể dừng lại ở việc có thể đóng bất kỳ vai nào một cách thuyết phục, mà cần phải đào sâu vào cốt lõi của nhân vật từ góc độ trở thành một điều gì đó. Sự chuyển mình của cô gái ngọt ngào không chỉ đơn giản là rũ bỏ một cái mác mà là tìm ra một cách thể hiện mới cộng hưởng với kinh nghiệm sống của chính mình. Thứ hai, về vòng đời sự nghiệp, sự kiên trì có giá trị hơn là danh tiếng đột ngột. Ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc luôn theo đuổi danh tiếng sớm và sự thay đổi nhanh chóng, tạo ra một cảm giác lo lắng lan tỏa. Hành trình 10 năm của Đàm Tùng Vận thể hiện một nhịp điệu khác, không vội vàng và liên tục trau dồi, từ giai đoạn ổn định khi được biết đến như em gái quốc dân, đến giai đoạn tìm kiếm những đột phá, và sau đó là giai đoạn ổn định khi cô đạt được bước tiến vượt bậc trong kỹ năng diễn xuất. Thông qua kinh nghiệm sống, cô đã chứng minh theo thời gian rằng một sự nghiệp diễn xuất lành mạnh và lâu dài đòi hỏi sự kiên nhẫn, học hỏi và kiên trì vượt qua những thời điểm khó khăn. Đối mặt với lời chỉ trích, vẫn đóng vai thiếu nữ ở tuổi 35, cô đã đáp trả bằng những vai diễn sâu sắc hơn. Cuối cùng,
Hình ảnh công chúng, sự chân thực và thiện chí là nhân cách vững chắc nhất. Trong một không gian công cộng bão hòa với những hình tượng hoàn hảo và khủng hoảng truyền thông, cách Đàm Tùng Vận xử lý nỗi đau cá nhân đã bất ngờ tạo dựng một hình ảnh công chúng kiên cường và đáng tin cậy hơn. Khi cô quyên góp toàn bộ tiền thù lao, biến nỗi đau cá nhân thành thiện chí xã hội, công chúng không nhìn thấy một nạn nhân hoàn hảo mà là một người bình thường đã chọn làm điều tốt ngay cả sau một cú sốc lớn. Điều này có lẽ cho thấy rằng trong một môi trường dư luận phức tạp, lời nói và hành động dựa trên nhân cách chân thật và giá trị tích cực chính là vũ khí mạnh mẽ nhất. Một kịch bản cuộc đời nặng trĩu và những bài học dang dở. Từ Câng Câng đến Phang Oan Chư, Đàm Tùng Vận đã đi trên một con đường đột phá hiếm có. Điều này không chỉ đơn thuần là thay đổi vai diễn mà còn là hoàn thành một quá trình trưởng thành, chữa lành và siêu thoát. Cuộc sống và nghệ thuật của cô phản chiếu và bổ sung cho nhau. Sau khi vượt qua giông bão, cô đã dùng diễn xuất để biến nỗi đau thành sức mạnh và dùng hoạt động từ thiện để biến tổn hại thành thiện chí. Sự đột phá của cô có lẽ chỉ mới bắt đầu. Ngay cả sau Me Mountain NC, tranh cãi vẫn tiếp diễn. Một số người ngưỡng mộ kỹ năng diễn xuất của cô, gọi đó là thần thánh, trong khi những người khác vẫn cảm thấy rằng gương mặt trẻ trung của cô không phù hợp với vai diễn trong một bộ phim thương mại. Nhưng điều quan trọng là cô đã thắp lên ngọn đèn soi đường cho những người cùng chí hướng theo cách riêng của mình. Sự chuyển hóa cuối cùng của một diễn viên có thể không phải là việc rũ bỏ một gương mặt nhất định, mà là tìm ra một trọng lượng tâm hồn độc đáo phù hợp với gương mặt và cuộc sống đó.